Lily là công chúa. Đúng rồi, công chúa nhỏ của nhà mình nha. Nhìn đây mẹ ơi. Đây này, cột tóc anh chị em này. Em thích được cột tóc lắm. Mẹ, hồi bữa con cù lé em mà em chẳng nhột gì luôn, em nằm im. Nằm im cho con cù lé luôn hả? Đúng rồi, xong rồi con vuốt lông em, con chạy tóc cho em mà em đòi. Nữa, em đòi bắt con. Ui, xinh không? Xinh chưa? Đấy. Mẹ, con Lily mặc váy màu vàng, mới đeo gương miệng màu vàng đáng yêu. Đáng yêu chứ. Thôi, hai chị em nha, giờ hai chị em chơi nha. Mẹ và mẹ đi chợ, hôm nay trời nắng lắm, hai chị em không đi với mẹ được, nghe chưa? Mẹ con hơi lâu. Mẹ, lâu lắm hả? Không, là đi một tí rồi về thôi. Vô nhà trong em chơi với em nha con. Con chơi với em. Ờ, à, không được cho em ra nắng, nghe chưa? Dạ, con lúc nào con cũng chơi với em, con chơi ở đây nè.